Trong cuộc sống, lòng tốt là một điều cần thiết và cần được lan rộng để giúp tạo nên một giá trị và để thế giới tốt đẹp hơn. Và những hành động tốt bụng đã được camera quay lại. Mời các bạn cùng theo dõi video nhé. Một người đàn ông Florida đã giải cứu chú chó cưng của mình khỏi một con cá sấu nhỏ. Ông Richard Winbanks, 74 tuổi, đang dắt chó đi dạo thì bị cá sấu tóm lấy chú chó con và lao xuống hồ nước. Sau đó, anh ấy đã phải nặn xuống nước và tóm lấy con cá sấu và giải thoát con chó con của mình. Rất may chú chó con đã trốn thoát khỏi con cá sấu, nhưng với một vết thương nhỏ. Để quay được đoạn phim hay và hình ảnh đẹp, người đàn ông này phải liều mình đứng trước đầu con rắn khá hung dữ, nhưng rất may nó đã không tấn công anh này. Chú chó này đã bị hành hung rất dã man, chú chó bị đâm 6 nhát rất sâu. Trong khi một người đâm nó, người kia cũng tấn công con chó này. Tôi nghĩ không thể gọi họ là người, họ là quái vật. Nhưng rất may chú chó ấy đã được một cô gái giải cứu và mang con chó về chữa trị, và họ đã phải khâu 6 mũi cho chú chó ấy và không bỏ mặc chú chó ấy cho số phận. Cuối cùng chú chó đã khỏe mạnh và rất hiếu động và yêu quý người chủ mới này. Người ta đã tìm thấy một chú chó ốm nhôm ốm nhắc, nó đã bị thiếu dinh dưỡng trầm trọng, nó đã bị bỏ đói lâu ngày không được ăn. Người ta đã không cầm lòng được trước sự trầm trọng của nó, rồi người ta quyết định cứu nó và cho nó ăn rất nhiều và bổ sung nhiều thức ăn cho nó và cho nó nghỉ ngơi. Và như vậy ngày tháng trôi đi, và đến bây giờ chú chó đã khỏe mạnh và tung tăng hiếu động, chạy lối chạy lui để nô đùa cùng với chủ mói của nó. Nhưng chắc chắn có một điều là nó sẽ không bao giờ quên tình yêu thương mà chủ mới dành cho nó. Một con ngựa ở Tây Ban Nha đã bị một chiếc ô tô nào đó đâm trúng. Con ngựa nhỏ này bị ngã và những người dân nơi đây họ đang cố nhấc nó lên, nhưng nó không thể đứng lên được, có khả năng nó đã bị gãy chân. Một người dân đã gọi đến số điện thoại của cảnh sát môi trường và không ai trả lời. Tôi nghĩ nếu họ cố gắng bắt chú ngựa ấy đứng lên, nếu như vậy là chú ngựa con ấy sẽ tiếp tục bị ngược đãi, vì chú ngựa này không thể đứng lên được, vì nó chắc bị thương khá nặng. Tại sao họ lại không nuôi những chú mèo này, mà họ lại vứt những con mèo đáng yêu này đi vậy? Họ đã vứt mấy bé này, có chú bị ốm, chết vì nóng, vì bọ chét, rồi nhặng nhìn xót xa biết bao. Còn 2 bé nữa, tổng cộng 6 bé, 8 bé nhưng 2 bé đã chết. Mấy chú mèo này được một cô gái người dân mang về và chăm sóc chúng. Mọi thứ xung quanh trông thật yên bình. Những đứa trẻ khác trên đường dường như đã phát hiện ra một con chó và cô bé đang đặt xe bên đường. Nhưng những gì đã xảy ra tiếp theo? Sự nguy hiểm đã xảy ra vào lúc này. Con chó đang chạy về phía này. Tất cả các bé đều về nhà để trốn. Tương tự cô bé gái cũng trốn. Cô bé đẩy chiếc xe đạp bên cạnh chiếc ô tô. Sau cô bé đi vòng sang phía bên kia xe để tránh con chó điên. Nhưng cô bé vẫn đánh giá thấp khứu giác của chó điên. Tôi thấy con chó điên đi vòng từ trước ra sau xe và lao về phía bé gái. Lúc này, con chó hung ác dường như nhìn thấy kẻ thù thẳng đến cô gái nhỏ. Sau đó nó là một vết cắn. Cô bé bất lực và kêu gào thảm thiết. Con chó hung ác cắn cô bé điên cuồng. Đối mặt với một con chó điên hung dữ như vậy, người lớn chịu còn không nổi, huống chi một đứa trẻ không đủ sức thoát ra. Lúc này bé quấy và kêu càng to. Nếu không có ai khác đến giải cứu thì hậu quả có thể là thảm họa. Lúc này đứa trẻ gần như đã hoảng sợ và kiệt sức. Con chó điên vẫn liên tục tấn công vào đầu cô gái nhỏ. Những vết cắn và bị thương này không phải là thứ mà người bình thường có thể chịu được. Nhưng rất may mắn những người dân đã nghe thấy tiếng kêu của cô bé. Người xung quanh dùng gậy đánh đập con chó hung ác này. Rất may con chó bị đánh nhiều nó cũng nhả bé gái ra và nó bỏ chạy. Cô bé đã được đưa đến bệnh viện để điều trị. Tôi đoán các bác sĩ không biết đã khâu bao nhiêu mũi cho cô bé.